Xin chào các bạn, ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đọc chat hình trong Đan Len. Mình sẽ kết hợp chat chữ vào trong chat hình. Các bạn nhìn lên trên màn hình, các ký hiệu trong ô vuông chính là ký hiệu của chat hình, tương ứng với ký hiệu bằng chữ. Và các ký hiệu bằng chữ này chính là ký hiệu của chat chữ mà mình đã hướng dẫn trong các video trước. Các bạn có thể xem lại ở bên dưới phần mô tả, mình sẽ để link ở bên dưới. Ở đây mũi K tương ứng với hai ký hiệu, một là ký hiệu ô vuông khoảng trống, hai là ô vuông có dấu gạch dọc. Mũi P tương ứng với ô vuông có dấu chấm hoặc ô vuông có dấu gạch ngang. Mũi IO chỉ tương ứng với ô vuông có dấu vòng tròn. Như vậy, mũi nào tương ứng với hai hình vuông thì các bạn đều sử dụng được một trong hai ký hiệu đó. Và sau đây mình sẽ lấy một chat hình ở trên mạng để làm hướng dẫn cụ thể cho các bạn. Các bạn nhìn lên trên hình, chúng ta sẽ đang theo quy tắc từ phải qua trái và từ dưới lên. 11 ô vuông trên hàng ngang tương ứng với 11 mũi. 8 ô vuông trên hàng dọc tương ứng với 8 hàng chúng ta cần phải đan. Như vậy, mình sẽ bắt 11 mũi đầu tiên. Hàng 1 có 11 ký hiệu dấu gạch ngang tương ứng với 11 mũi P. Mình sẽ viết là 11P hoặc là P11. Và mũi P này là mũi đan lên, mình sẽ đan 11 mũi lên. Chuyển qua hàng 2 theo quy tắc từ phải qua trái. Hai ký hiệu gạch ngang đầu tiên là 2 mũi P. Mình sẽ đan 2 mũi lên. Ký hiệu thứ 3 tương ứng với mũi K2TOG. Mũi này là mũi giảm. Các bạn sẽ chập đôi hai mũi lại với nhau để giảm còn một mũi. Và mình đã đan được một mũi K2TOG. Kế tiếp, ô vuông có khoảng trống là mũi K. Mình sẽ đan một mũi K, một mũi xuống. Tiếp theo là mũi IO, là mũi vòng. Các bạn vắt sợi dây lên trên để tạo một mũi vòng. Tiếp tục nữa là một mũi K, ô vuông có khoảng trống. Tiếp theo nữa lại là một mũi IO, các bạn cũng sẽ vắt sợi dây ra. Rồi lại đan một mũi K, mũi có khoảng trống. Mũi thứ 9 tương ứng với ký hiệu SSK hoặc là SKPO, mình sẽ đan mũi này là mũi SSK. Trượt 2 mũi, sau đó trả về kim đan bên trái. Rồi các bạn đâm kim giảm mũi. Và mình đã đan được một mũi SSK. Mũi thứ 9. Hai dấu gạch ngang cuối cùng là 2 mũi P. Các bạn đan 2 mũi lên. Vậy là mình đã xong hàng 2. Chuyển qua hàng 3, các bạn cũng sẽ đan từ phải qua trái. Toàn bộ là dấu gạch ngang thì mình cũng sẽ đan 11 mũi P. Giống như hàng 1. 11 mũi lên. Chuyển qua hàng 4, hai dấu gạch ngang là 2 mũi P đầu tiên. Các bạn đan 2 mũi lên. 1 2
Kế tiếp là ký hiệu tương ứng với mũi K2TOG. Các bạn lại giảm tiếp 2 mũi K2TOG. Mũi thứ tư là một mũi vòng. Mũi IO, các bạn vòng sợi dây lên. Tiếp theo 3 mũi K3. 1 2 3. Vậy là mình đã đang được 7 mũi. Tiếp tục mũi thứ 8. Mũi vòng IO. Các bạn bắt sợi dây lên. Tiếp theo nữa là mũi SSK. Các bạn đang mũi giảm SSK. Và mình đã đang xong được mũi thứ 9. 2 mũi còn lại là mũi P, 2 dấu gạch ngang, 2 mũi P. Đưa sợi dây lên và mình đang 2 mũi lên. Hàng 5 có 11 dấu gạch ngang, tức là 11 mũi P. Chúng ta sẽ đang 11 mũi P. Hàng 6 tiếp tục đan từ phải qua trái. 2 mũi đầu tiên là 2 mũi P, 2 dấu gạch ngang. Mũi thứ 3 ô vuông khoảng trống là mũi K. Các bạn đan một mũi K. Tiếp theo mũi vòng IO, các bạn vắt sợi dây lên trên để tạo thành mũi vòng. Tiếp theo nữa là mũi thứ 5 là mũi tương ứng với mũi SSK. Các bạn sẽ đan mũi SSK tại đây. Mũi thứ 6 là một khoảng trống là mũi K. Chúng ta sẽ đan một mũi xuống. Tiếp tục mũi thứ 7 là mũi K2TOG. Các bạn chập đôi mũi K2TOG. Mũi thứ 8 là mũi IO. Các bạn vắt sợi dây lên để tạo thành mũi IO. Mũi thứ 9 là một mũi K1. Các bạn đan một mũi K1. Hai mũi cuối cùng, 2 dấu gạch ngang là 2 mũi P. 2 mũi lên. Vậy là mình đã hoàn thành được hàng thứ 6. Chuyển qua hàng 7. 11 dấu gạch ngang cũng là 11 mũi P. Các bạn đan 11 mũi lên. Cuối cùng là hàng 8. 2 dấu gạch ngang đầu tiên, tức là 2 mũi P. Mình sẽ đan 2 mũi lên. Tiếp theo là 2 ô trống, tức là 2 mũi K. Mình tiếp tục đan 2 mũi K, 2 mũi xuống. Mũi thứ 5 có ký hiệu vòng tròn mũi IO. Các bạn vắt sợi dây lên để tạo thành mũi IO. Ký hiệu thứ 6 tương ứng với mũi SSSK hoặc là mũi SK2BO. Ở đây mình đang mũi SSSK. Trượt 3 mũi, sau đó trả về kim trái. Chập 3 mũi này lại với nhau. Vậy là mình đã đan được mũi thứ 6.
mũi SSSK. Kế tiếp, ký hiệu vòng tròn là mũi IO, mình vắt sợi dây lên. Tiếp theo nữa là 2 mũi K, 2 ô trống là 2 mũi K, 2 mũi xuống. Cuối cùng là 2 mũi P, 2 dấu gạch ngang là 2 mũi P. Sau khi đan xong 8 hàng, mình đan lặp lại 3 lần 8 hàng như trên và sẽ được hoa văn như thế này.